Thưa quý vị và các bạn, tối ngày 9 tháng 1, chương trình Xuân Biên phòng ấm lòng dân bản do Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng chủ trì, phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh Lai Châu và Đài truyền hình Việt Nam tổ chức tại xã biên giới Pa Tần, huyện Sìn Hồ, tỉnh Lai Châu nhân kỷ niệm 95 năm ngày thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam và chào đón Xuân Ất Tỵ 2025. Chủ tịch nước Lương Cường dự và phát biểu. 신사숙녀 여러분, 1월 9일 저녁 국경경비대 사령부가 라이쩌우성 인민위원회 및 베트남 텔레비전과 공동으로 주최한 봄 국경경비대 프로그램 지역 주민들의 마음을 따뜻하게 하다 행사가 라이쩌우성 신호현 파탄 국경마을에서 열렸습니다. 이번 행사는 베트남 공산당 창당 95주년을 기념하고 2025년 뱀띠해를 맞이하기 위해 마련되었습니다. 르엉 꾸엉 국가주석께서 참석하여 연설을 하셨습니다. Tham dự chương trình có các đồng chí Đại tướng Phan Văn Giang, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng, các đồng chí Ủy viên Trung ương Đảng, Hồ Đức Phất, Phó Thủ tướng Chính phủ, Lê Khánh Hải, Chủ nhiệm Văn phòng Chủ tịch nước, Nguyễn Đình Khang, Chủ tịch Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam, Giang Pháo Mỹ, Bí thư tỉnh ủy Lai Châu. 이 행사에는 판반장, 펜벤장, 정치국 위원, 중앙군사위원회 부비서, 국방부 장관을 비롯하여 호득폭, 호둑팍, 부총리, 레 칸하이, 엘리 칸하이, 대통령 비서실장, 응우엔딘 캉, 렌딘 캥, 베트남 노동총연맹 회장, 장파우미, 장파우마이, 라이쩌우성 당위원회 서기 등 중앙위원회 위원들이 참석했다. Cùng tham dự còn có các đồng chí Trung tướng Phạm Thế Tùng, Thứ trưởng Bộ Công an, Thượng tướng Phùng Sĩ Tấn, Phó Tổng tham mưu trưởng Quân đội Nhân dân Việt Nam, Trung tướng Đỗ Xuân Tùng, Phó chủ nhiệm Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam, cùng đại diện lãnh đạo các ban, bộ, ngành trung ương, Bộ Quốc phòng và tỉnh Lai Châu. Về phía Bộ đội Biên phòng có Trung tướng Lê Đức Thái, Ủy viên Trung ương Đảng, Tư lệnh Bộ đội Biên phòng, trưởng ban chỉ đạo tổ chức chương trình Xuân Biên phòng ấm lòng dân bản năm 2025. 이날 행사에는 팜태퉁 공안부 차관, 풍시탄 베트남 인민군 총참모부 부참모장, 도수원퉁 베트남 인민군 정치총국 부부장을 비롯해 중앙부처, 산하기관, 국방부, 라이쩌우성 지도부 관계자들이 참석했다. 국경수비대 측에서는 레득 타이 중장, 베트남 공산당 중앙위원회 위원, 국경수비대 사령관, 2025년 봄 국경수비대 프로그램 마을 주민들의 마음을 따뜻하게 하다 기획위원회 위원장이 참석했다. Chương trình Xuân Biên phòng ấm lòng dân bản được tổ chức trong mỗi dịp Tết đến, xuân về với nhiều hoạt động như giao lưu văn hóa, thể thao truyền thống, tổ chức gian hàng không đồng và trưng bày sản phẩm của địa phương, thăm, chúc Tết, tặng quà cấp ủy, chính quyền, lực lượng vũ trang, nhân dân và học bổng cho các cháu học sinh khu vực biên giới huyện Sìn Hồ, khám bệnh, tư vấn sức khỏe, cấp thuốc miễn phí cho khoảng 500 lượt người dân. Chương trình Xuân Biên phòng ấm lòng dân bản được Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng chỉ đạo tổ chức hàng năm ở 3 cấp, cấp Bộ Tư lệnh, cấp tỉnh, cấp đồn biên phòng. 봄철 국경경비대 프로그램 지역 주민의 마음을 따뜻하게 하다는 매년 음력설에 개최되며 문화 및 전통 스포츠 교류, 무료 부스 운영 및 지역 특산품 전시, 당위원회, 관공서, 군 관계자 및 주민들을 방문하여 새해 인사와 선물을 전달하고 신호 지역 접경 지역 학생들에게 장학금을 지급하며 약 500명에게 무료 건강검진, 상담 및 의약품을 제공하는 등 다양한 활동을 포함합니다. 이 프로그램은 국경경비대 사령부의 지휘하에 사령부, 성, 그리고 국경경비대 초소의 3단계에 걸쳐 매년 개최됩니다. Với phương châm đồn là nhà, biên giới là quê hương, đồng bào các dân tộc là anh em ruột thịt, các hoạt động của chương trình đã thể hiện sâu sắc tình cảm, trách nhiệm, đồng cam cộng khổ, chia ngọt sẻ bùi, là sự tri ân của cán bộ, chiến sĩ bộ đội biên phòng đối với đồng bào các dân tộc nơi biên giới, hải đảo. 전초기지는 우리의 집, 국경은 우리의 고향, 모든 민족은 우리의 형제자매라는 모토 아래 이 프로그램의 활동은 국경 및 도서 지역의 소수민족 사람들에 대한 국경경비대 장병들의 재정과 책임감, 고난을 함께 나누는 마음, 기쁨과 슬픔을 함께 나누는 마음, 그리고 감사하는 마음을 깊이 있게 보여주었습니다. Các đơn vị bộ đội biên phòng đã có nhiều mô hình, chương trình, cách làm thiết thực giúp dân mỗi dịp Tết đến, xuân về,
như chương trình Xuân Tình Nguyện, Tết vì người nghèo, hũ gạo tình thương, áo ấm cho em, bánh trưng xanh. 국경 경비대는 음력 설 연휴 기간 동안 사람들을 돕기 위해 봄 자원봉사 프로그램, 빈곤층을 위한 설날 행사, 자비의 쌀 항아리, 어린이를 위한 따뜻한 옷, 녹색 찹쌀떡 등과 같은 다양한 실질적인 모델, 프로그램 및 계획을 시행해 왔습니다. Chương trình đã tạo sức lan tỏa sâu rộng trong xã hội, được các cấp, ngành quan tâm, cấp ủy, chính quyền địa phương đồng hành, tích cực tham gia, đồng bào các dân tộc nơi biên giới đồng tình, ủng hộ, trở thành niềm vui, ngày hội của nhân dân nơi biên giới, đồng thời qua đó đã huy động sức mạnh tổng hợp của các cấp, các ngành, các tổ chức, cá nhân chung tay, góp sức chăm lo, hỗ trợ, giúp đỡ nâng cao đời sống nhân dân ở khu vực biên giới, nhất là vùng đồng bào dân tộc thiểu số và miền núi. 이 프로그램은 사회 전반에 지대한 영향을 미쳤으며 각계각층의 관심을 끌었습니다. 지방당위원회와 당국이 적극적으로 참여했고 국경지역 소수민족 공동체는 이 프로그램에 대한 지지와 찬사를 표하며 지역 주민들에게 기쁨과 축하의 원천이 되었습니다. 또한 이 프로그램은 각계각층, 단체, 그리고 개인의 역량을 결집하여 국경지역, 특히 소수민족 및 산간 지역 주민들의 삶을 돌보고 지원하며 개선하기 위해 함께 노력하도록 했습니다. Diễn văn khai mạc do Trung tướng Nguyễn Anh Tuấn, Chính ủy Bộ đội Biên phòng cho biết, vào những ngày này hàng năm, đồng bào các dân tộc trên khắp nẻo biên cương của Tổ quốc lại rộn ràng chào đón cán bộ, chiến sĩ bộ đội biên phòng về cùng vui xuân, đón Tết, đón xuân mới năm nay, quán triệt sự lãnh đạo, chỉ đạo của Đảng, Nhà nước, Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng về tổ chức Tết Nguyên đán Ất Tỵ năm 2025, Đảng ủy, Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng đã chỉ đạo các đơn vị chủ động xây dựng kế hoạch, làm tốt công tác chuẩn bị, cử hàng nghìn tổ công tác xuống địa bàn phối hợp cùng với cấp ủy, chính quyền các địa phương tổ chức cho bộ đội và nhân dân đón Tết, vui xuân và giữ gìn an ninh, trật tự tại các bản làng biên giới. 응우의 난뚜한 국경경비대 정치위원은 개회사를 통해 다음과 같이 밝혔습니다. 매년 이맘때면 조국의 국경지역 모든 민족 주민들이 국경경비대 장병들을 반갑게 맞이하여 음력설을 함께 축하합니다. 올해는 당, 국가, 중앙군사위원회, 국방부의 2025년 음력설 행사준비 지침에 따라 국경경비대 당위원회와 사령부는 각 부대에 선제적으로 계획을 수립하고 철저한 준비를 거쳐 수천 개의 작업조를 국경지역에 배치하여 지방당위원회 및 당국과 협력하여 장병과 주민들을 위한 설날 행사를 준비하고 국경 마을의 안전과 질서를 유지하도록 지시했습니다. Năm nay, cũng đồng thời là dấu mốc 10 năm chương trình được tổ chức hiệu quả, ý nghĩa trên khắp mọi miền biên cương, hải đảo, trở thành một trong những hoạt động an sinh xã hội hiệu quả nhất, thiết thực nhất của quân đội, góp phần chăm lo Tết cho người nghèo, mang lại niềm vui, không khí phấn khởi cho nhân dân khu vực biên giới, biển, đảo. Qua đó, nhân lên sức mạnh đại đoàn kết toàn dân tộc, khẳng định các giá trị văn hóa truyền thống tốt đẹp của dân tộc ta là nhân ái, nghĩa tình, là phẩm chất cao đẹp bộ đội Cụ Hồ, vun đắp thêm niềm tin, ý chí, quyết tâm của quân và dân trong xây dựng và bảo vệ vững chắc chủ quyền lãnh thổ, an ninh biên giới quốc gia. 올해는 또한 이 프로그램이 국경 및 도서 지역 전역에서 효과적이고 의미 있게 시행된 지 10주년이 되는 해입니다. 이 프로그램은 육군의 가장 효과적이고 실질적인 사회복지 활동 중 하나로 자리매김하여 설날, 금력설 기간 동안 빈곤층을 돌보고 국경 및 도서 지역 주민들에게 기쁨과 설렘을 선사했습니다. 이를 통해 위대한 국가적 단결을 강화하고 우리 민족의 아름다운 전통 문화적 가치인 자비와 연대, 호치민 주석의 군인들이 지닌 고귀한 자질을 재확인하며 국가 주권, 영토 보전 및 국경 안보를 건설하고 확고히 수호하는 데 있어 군과 국민의 신념과 의지, 결의를 더욱 고취시킵니다. Phát biểu tại chương trình, Chủ tịch nước Lương Cường bày tỏ ấn tượng và cảm động khi biết rằng nhiều đồn biên phòng, nhiều gia đình cán bộ, chiến sĩ biên phòng vẫn còn khó khăn, vất vả, song với tình cảm, trách nhiệm, sự tri ân với đồng bào các dân tộc nơi biên giới, đã triển khai các phong trào, chương trình, mô hình mang tính nhân văn cao cả, sẵn sàng nhường cơm, sẻ áo với nhân dân, tạo sự lan tỏa tích cực trong xã hội. Tiêu biểu như chương trình Xuân Biên phòng ấm lòng dân bản, Chủ tịch nước khẳng định,
Chương trình được tổ chức với nhiều hoạt động cụ thể, ý nghĩa, gần gũi với biên giới và đồng bào các dân tộc, huy động được sự vào cuộc, chung tay, góp sức của nhiều cơ quan, tổ chức, cá nhân từ trung ương đến địa phương. Những con bò giống, những túi quà, cân gạo, chiếc bánh chưng mà chương trình trao tặng sẽ giúp mỗi gia đình nghèo ở khu vực biên giới cùng quân và dân cả nước đón Tết cổ truyền của dân tộc ấm áp, vui tươi và hạnh phúc. 이 행사에서 르엉꾸엉 대통령은 국경 경비대원들과 그 가족들이 여전히 많은 어려움과 고난에 직면해 있지만 국경 지역 소수민족에 대한 애정과 책임감, 감사하는 마음으로 인도적인 활동과 프로그램을 실천하며 음식과 의복을 아낌없이 나누어주는 모범적인 사례를 통해 사회 전반에 긍정적인 파급 효과를 창출해왔다는 사실에 깊은 감명을 받았다고 밝혔습니다. 특히 봄철 국경 경비대 프로그램 사람들의 마음을 따뜻하게 하다가 그 대표적인 사례라고 강조했습니다. 대통령은 이 프로그램이 국경 지역과 소수민족에 특화된 구체적이고 의미 있는 활동들로 구성되었으며 중앙정부부터 지방정부에 이르기까지 많은 기관, 단체, 개인의 참여와 기여를 통해 성공적으로 추진되었다고 평가했습니다. 프로그램에서 기증된 소, 선물꾸러미, 쌀, 그리고 전통떡은 국경 지역의 어려운 가정은 물론 전국의 군인과 국민들이 따뜻하고 즐겁게 설날을 맞이하는 데 큰 도움이 될 것이라고 덧붙였습니다. Chủ tịch nước nêu rõ, 2025 là năm có ý nghĩa đặc biệt quan trọng đối với đất nước, năm có nhiều sự kiện chính trị lớn của Đảng, của đất nước, năm tăng tốc, bứt phá, về đích, phấn đấu đạt và vượt các mục tiêu, chỉ tiêu mà Đại hội lần thứ 13 của Đảng đã xác định, đưa đất nước tự tin bước vào kỷ nguyên mới. Để góp phần thực hiện thắng lợi nhiệm vụ đó, đòi hỏi toàn Đảng, toàn dân, toàn quân phải đồng tâm, hiệp lực, chung sức đồng lòng, tranh thủ và tận dụng tối đa thời cơ, thuận lợi, đẩy lùi nguy cơ, vượt qua khó khăn, thách thức, đưa nước ta phát triển toàn diện, mạnh mẽ, bứt phá và cất cánh. 대통령은 2025년이 국가적으로 특별한 의미를 지닌 해이며 당과 국가의 주요 정치적 사건들이 많이 발생하는 해라고 강조했습니다. 또한 가속하고 돌파하고 결승선에 도달하는 해로서 제13차 전국대표대회에서 설정한 목표와 과제를 달성하고 뛰어넘어 국가를 새로운 시대로 자신감 있게 이끌어 나가야 한다고 말했습니다. 이러한 과업을 성공적으로 완수하기 위해서는 전 당과 전 인민, 전 군대가 한마음으로 힘을 모아 기회와 이점을 최대한 활용하고 위험을 극복하여 국가를 전면적이고 강대하며 돌파하고 도약하는 발전으로 이끌어야 한다고 역설했습니다. Chủ tịch nước mong rằng quân và dân cả nước, thường xuyên, trực tiếp là đồng bào, chiến sĩ nơi biên giới, hải đảo tiếp tục đoàn kết gắn bó, thực hiện thắng lợi nhiệm vụ quản lý, bảo vệ vững chắc chủ quyền lãnh thổ, an ninh biên giới quốc gia, xây dựng khu vực biên giới giàu mạnh, biên giới hòa bình, ổn định, hữu nghị, hợp tác và phát triển. Chương trình diễn ra với các phần giao lưu xúc động về tình quân dân, làm sáng ngời thêm biểu tượng về một quân đội cách mạng, từ nhân dân mà ra, vì nhân dân mà chiến đấu. Cùng với đó là các tiết mục văn hóa nghệ thuật đặc sắc ngợi ca vẻ đẹp biên cương hùng vĩ và chào mừng đất nước vào xuân. Nhân dịp này, Chủ tịch nước Lương Cường trao tặng 200 căn nhà mái ấm biên cương trị giá 10 tỷ đồng cho đồng bào khu vực biên giới tỉnh Lai Châu và trao 11 suất quà tặng các gia đình chính sách. 대통령은 전국 군민, 특히 접경 및 도서 지역의 주민과 군인들이 단결하고 협력하여 국가 주권과 국경 안보를 관리하고 확고히 수호하는 임무를 성공적으로 수행하고 번영하는 접경 지역, 평화롭고 안정적이며 우호적이고 협력적인 발전하는 접경 지역을 건설하기를 희망한다고 밝혔습니다. 이날 행사에서는 군민 간의 유대에 대한 감동적인 교류가 이루어졌으며 인민으로부터 시작되어 인민을 위해 싸우는 혁명군의 상징을 더욱 부각했습니다. 또한 접경 지역의 장엄한 아름다움을 찬양하고 봄의 도래를 축하하는 특별한 문화예술 공연이 펼쳐졌습니다. 이 자리에서 르엉꾸엉 대통령은 라이저오 접경 지역 주민들에게 100억 VND 상당의 접경 지역 주택 200채를 기증하고 정책 수혜자 가족 11가구에 선물을 전달했습니다. Cũng nhân dịp này, Đại tướng Phan Văn Giang đã trao tặng 200 căn nhà mái ấm biên cương trị giá 10 tỷ đồng cho đồng bào khu vực biên giới tỉnh Lai Châu và tặng nhiều suất quà của Bộ Quốc phòng tới các gia đình chính sách, hộ nghèo của huyện Sìn Hồ. Tổng số tiền các cấp, các ngành, cơ quan,
đơn vị dành tặng chương trình trên cả nước là gần 25 tỷ đồng. Trong đó, cùng với quà của Chủ tịch nước, Bộ Quốc phòng, Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng, Quân khu 2, các cơ quan, đơn vị quân đội như Tập đoàn Công nghiệp, Viễn thông Quân đội, Viettel, Ngân hàng Thương mại Cổ phần Quân đội, MB, đã dành nhiều kinh phí và phần quà tặng các hộ nghèo, gia đình chính sách, học sinh và người dân nơi biên giới. Trước đó, trong khuôn khổ chương trình Xuân Biên phòng ấm lòng dân bản năm 2025 do Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng chủ trì, Chủ tịch nước Lương Cường đã đến thăm, chúc Tết Đảng ủy, Ủy ban Nhân dân xã Pa Tần, chúc Tết Ban Chỉ huy quân sự xã, Công an xã Pa Tần, chúc Tết các đơn vị thuộc Bộ đội Biên phòng và 3 trường học trên địa bàn xã Pa Tần, tặng quà các hộ nghèo của xã Pa Tần, huyện Sìn Hồ, tỉnh Lai Châu. Chủ tịch nước và đoàn công tác đã thăm, tặng quà gia đình thương binh Nguyễn Văn Hiển, sinh năm 1953, thương tật 81% ở bản Cầu Phà, xã Pa Tần, thăm động viên hoạt động khám bệnh, cấp thuốc miễn phí tại trạm y tế xã Pa Tần và dự bữa cơm tất niên với quân và dân huyện Sìn Hồ. 이 자리에서 판반장 장군은 라이쩌우성 접경지역 주민들에게 100억 VND 상당의 접경지역 쉼터주택 200채를 기증하고 신호지역의 정책 수혜 가정과 저소득 가정에 국방부에서 제공하는 다양한 선물을 전달했습니다. 전국적으로 각 부처, 기관, 부서에서 이 프로그램에 기부한 총액은 약 250억 VND에 달합니다. 여기에는 대통령, 국방부, 국경수비대 사령부, 제2군 관구, 그리고 군수산업통신그룹, 비에텔, 군수상업합작은행, 메가바이트 등 군 산하 기관 및 부대의 기부금이 포함됩니다. 이들 기관 및 부대는 저소득 가정, 정책 수혜 가정, 학생, 접경지역 주민들을 위해 상당한 자금과 선물을 지원했습니다. 앞서 국경수비대 사령부 주재로 진행된 2025년 봄 국경수비대 프로그램 국경마을 주민들의 마음을 따뜻하게 하다의 일환으로 르엉꾸엉 주석은 파탄면의 당위원회와 인민위원회를 방문하여 새해 인사를 전했습니다. 또한 주석과 대표단은 파탄면의 군사령부와 경찰, 국경수비대 부대 및 파탄면의 3개 학교에 새해 인사를 전하고 라이쩌우성 신호현 파탄면의 저소득 가정에 선물을 전달했습니다. 더불어 주석과 대표단은 파탄면 까오파 마을에 거주하는 1953년생 장애 81%인 응우연 반희엔 씨의 가족을 방문하여 선물을 전달하고 파탄면 보건소에서 진행된 무료 건강검진 및 의약품 배포 활동을 격려했으며 신호현의 군인 및 주민들과 함께 새해 전야 만찬에 참석했습니다.